Đòn thù à, đòn thù à. Đang sảng khoái. Chưa hết gần. Ba không. Ba bọc bọc à. Bốn không. Phấn trở lại. Quá khó luôn. Nhặt cầu thôi. Chậm. Tiếp, đúng rồi. Ôi trời ơi. 6-2. Chân lần đầu thì cho người chủ Á đó được. 6-2 à? À. Sao bên nhớ rồi, sao bên nhớ rồi. Thầy là sao bên nhớ rồi. Thắng tí thôi mà. Hết xăng rồi. Trời ơi, chuyển đến doanh. Chết đây. Toán bóng bóng kia đi. Bóng anh Khánh kìa. Đúng biết chuyển tình. Kia đi. Trời 6, từ từ anh. Từ à. 4-6. Anh quá nhở. Ôi. Quả vào video rồi đấy. Kinh không? Quả đúng tô bình diện đấy hiểu không? Diện luôn. Lấy dần chuyển cầu ấy. 7-5. Rồi chạm được. 8-5. Đi rồi. Thắng lên này. Lên rồi. Hai ra. Thôi đi rồi. Tiếp tục là lên nữa rồi. Em cho xin phép để về Huy đá với ai được đâu. Huy đá với Khánh Minh này. Thôi. Huyền đấy. Ôi dồi, mình ơi, đâu rồi? Nào.
Im lắm. Chó đái rồi nhá. 68. Ở đây 8 rồi. 68 này 5. 68 rồi. Ngọc về. Em đi đôi với cả cho anh nhớ. Chí Vinh phải. Chí Vinh à? Ôi là mình. Không phải. Ôi trời ơi. Bay đi đâu rồi bay một. Thằng Duy chạy chậm ơi. Anh ơi. Chân chân đẹp. Mấy rồi, không một à? Hết nhớt rồi. Đâu? Anh ơi, bao nhiêu điểm thế rồi? Ngoài thôi. Không bị chơi được đâu. Một đều. Rồi chạy cảo đâu? Bao nhiêu điểm? Mặt có mẹ. Tưởng là mình đứng sân kia. Bắt đầu đấy hả? Mai là dặm rồi. Dũng bực lắm. Chửi trong mồm đầu đó. Đấy, trời ơi, phải chết luôn. Qua là chết đấy. Qua thì phải lật lưới cơ. Nhưng mà đá cái con gà. Trong mồm lầm nhầm cho nó ra thôi. Ôi trời ơi, chân ơi. Thầy ra đâm thêm. Lừa cho nó đá. 24. Ôi trời ơi. Lỡ đá. Năm nay. Có các bạn. Mình à? Đến chỗ nào đấy? Cháu ơi. Cũng khổ ấy, đến lúc hoảng loạn. Khổ mà. Đấy rồi. Năm sao? 6 rồi, lên rồi, lên rồi. Lên rồi.
Lần lao thế. Rồi. Ôi chúa ơi. Anh không nói gì nhá. Rồi. Đó là cùng không? Biết nó vào đấy. Ôi trời ơi. Thằng mẹ nó ngoài. Bình thường là mẹ đến đi thắng còn làm hết. Biết ngay mà. Lý Minh làm cái gì? Ai mua mười mấy? Rồi. 18-20. Ăn rồi, ăn rồi, ăn rồi. Thằng mẹ nào.